nhằm một ngôi sao sâu. Vì thế nên cuộc đời ta lao đao khổ khổ, chỉ xin một lần yêu nhau mà không được nói bao giờ. Để đến hôm nay thì tất cả đã muộn rồi, ta sẽ chết trong âm thầm lặng lẽ, còn nàng thì sẽ cất bước du quy. Âu đó cũng là do nơi định số mà mỗi một đời người đều phải nhận một hoàn cảnh riêng tư. Thủy ơi anh yêu em và yêu mãi mãi, dù mai đây mình không còn gặp nữa bao giờ. Thủy ơi nếu còn yêu nhau và còn nghĩ về nhau thì hãy cố tạo cho cuộc đời mình nhiều hạnh phúc. Ta dù chết đi nhưng ta vẫn cầu mong cho đời của Thủy được bình yên trong cuộc sống sau này.